Mình mới thả con trống này ra anh em, và con mái kia nó cũng chịu luôn em ơi, con mái nó cũng chịu luôn. Đấy thì con chồng trước của nó thì hôm qua nay thì không có về, thì mình nghĩ là khả năng về thì cũng rất là thấp anh em nhé. Nhưng mình cứ thả con trống này ra trước bởi vì con mái này